Xin chào bạn, tôi là Ruby Nguyễn. Video này sẽ giúp bạn xây dựng sự tự tin để xuất hiện một cách chân thực, đầy cảm hứng, để trao đi những giá trị của bạn, để nâng tầm sự nghiệp và tạo ra những tác động tích cực tới thế giới quanh bạn. Hãy nghe video này hàng ngày để những ngôn từ có thể thấm dần vào bạn và những hạt giống của sự tự tin có thể nảy nở trong bạn mỗi ngày. Bạn thân mến, sự tự tin đến từ sự thấu hiểu và biết ơn về giá trị đích thực của chính mình. Khi mỗi con người hiểu được một cách sâu sắc sự thật này, thì chính họ sẽ viết nên những chuẩn mực mới về thế nào là tự tin, thế nào là có giá trị. Bên trong bạn lúc này, tôi nhìn thấy một viên ngọc quý. Hãy cho chính mình một cơ hội để xuất hiện và tỏa sáng. Nếu như bạn cảm thấy được thôi thúc để nhảy, để viết, để vẽ, để hát, để dạy, để truyền cảm hứng, hay để làm bất cứ một điều gì mà trái tim bạn thôi thúc, làm ơn hãy đừng lo lắng về việc liệu bạn có đủ giỏi hay không. Hãy cứ làm đi. Hãy hào phóng. Hãy mang món quà mà không ai khác có thể dành tặng cho thế giới này. Đó là chính bản thân bạn. Bạn sinh ra đã là một phiên bản có 102. Sẽ không bao giờ có một người thứ hai trên đời này có dấu vân tay giống hệt như bạn. Vì vậy, bất cứ thứ gì bạn chạm đến, bạn đều để lại một dấu ấn độc đáo không thể sao chép. Điều đó không đủ để khiến bạn thấy mình có giá trị hay sao? Nếu như bạn hiểu rằng bạn cũng được tạo nên từ chính những vật chất đã tạo nên những ngôi sao, những vì tinh tú trên bầu trời, thì chẳng lẽ bạn vẫn chưa thấy được giá trị của bản thân mình hay sao? Cả vũ trụ này ở trong bạn. Nhiều đó thôi chưa đủ để thấy bạn quý giá hay sao? Ngay giây phút này, tôi cúi đầu trước sự vĩ đại, quý giá của bạn. Thế giới này cần bạn xuất hiện như một biểu hiện độc đáo duy nhất của chính bạn. Một nguyên bản, dù không hoàn hảo, nhưng là duy nhất. Bạn thân mến, bạn có những giá trị có thể thay đổi cuộc đời một ai đó. Nhưng bạn lại lặng yên bởi bạn sợ bạn sẽ nói sai và sợ người khác sẽ đánh giá bạn. Trong trái tim bạn là đam mê lớn lao. Thế nhưng tại sao tiếng nói của bạn lại không thể cất lên? Bạn có thể khác biệt, và điều đó không có gì đáng xấu hổ. Bạn có thứ ánh sáng có thể soi rọi những bóng đêm của thế giới này. Vì vậy, đừng trốn tránh trong bóng tối nữa. Hãy xuất hiện, hãy hát lên giai điệu của riêng bạn. Bạn mong muốn có thể truyền cảm hứng đến cho mọi người. Vậy bạn có biết cảm hứng đến từ đâu không? Cảm hứng đến từ việc bạn là chính bạn, của việc bạn dám xuất hiện với những gì bạn vốn có, với những khao khát, những trải nghiệm, những nhiệt huyết trong trái tim bạn. Nguồn cảm hứng đẹp đẽ nhất, có tác động tích cực nhất mà ta có thể mang đến cho cuộc đời này là những thứ đến từ một con người thực sự chân thực với chính mình, một con người đã trở về nhà với chính mình, một con người tự tại, thấu hiểu và chấp nhận chính mình. Đó là thứ cảm hứng trong sáng, thuần khiết, và đó là thứ cảm hứng mà thế giới này cần. Có hai điều bạn nên nhắc nhớ mình mỗi ngày để có thể tự tin xuất hiện. Điều thứ nhất, thay vì bị ám ảnh bởi số lượng, sẽ có bao nhiêu người xem bạn, nghe bạn, thích bạn, thì hãy bị ám ảnh bởi việc làm thế nào để có thể thay đổi một cuộc đời mỗi ngày. Và tôi tin chắc rằng bạn có đủ kiến thức, có đủ sự quan tâm, đủ lòng trắc ẩn và đủ giải pháp để giúp đỡ một cuộc đời mỗi ngày. Và khi bạn tập trung vào việc giúp đỡ một người thôi mỗi ngày, khi đó bạn sẽ bình an và tự tin hơn rất nhiều. Khi mà tất cả đều quan tâm đến việc làm sao để có hàng trăm hàng ngàn người theo dõi, thì bạn hãy cứ trân trọng
dù chỉ một người mà bạn đang có lúc này. Trong một thế giới với quá nhiều những sự vội vàng và hời hợt, thì chính sự chân thành sẽ giúp bạn nổi bật. Điều thứ hai bạn nên nhắc nhớ mình mỗi ngày đó là ngày hôm nay mình sẽ xuất hiện như một món quà cho những người quanh mình. Bất kể bạn nói, viết hay chia sẻ điều gì, hãy coi đó như một món quà bạn đem tặng cho cuộc sống quanh bạn. Hãy thử điều này, rồi quan sát xem kết quả bán hàng, kết quả kinh doanh, kết quả công việc của bạn sẽ thay đổi như thế nào nhé. Khi bạn coi sự xuất hiện của mình là một món quà, bạn sẽ không còn cảm thấy sợ hãi, tự ti và lo lắng về thái độ của mọi người. Bạn sẽ không còn hoài nghi rằng mình là ai mà có thể xuất hiện chứ? Mình là ai mà có thể chia sẻ những điều này chứ? Thì thay vào đó, bạn sẽ tự hỏi chính mình rằng mình là ai mà không chia sẻ những điều này chứ? Có quá nhiều người ngoài kia đang cần thứ mình có. Mình là ai mà không làm điều này? Bạn thân mến, khi bạn tập trung vào những người đang cần bạn, đang cần giải pháp, đang cần sản phẩm, đang cần những kiến thức bạn có, thì có lẽ bạn sẽ không còn thời gian để trì hoãn và lo lắng về sự tự ti của mình nữa đâu. Cho dù điều bạn đang muốn làm lúc này là gì, thì thế giới này cần bạn, cần ánh sáng, cần tình yêu thương trong trái tim bạn. Thế giới này cần bạn xuất hiện ngày hôm nay với một phiên bản chân thực của chính mình. Và bạn chỉ cần tập trung để phiên bản ngày hôm nay của bạn tốt hơn ngày hôm qua 1% thôi là đủ. Hãy trở thành người đại diện cho những con người, những công cuộc quan trọng với bạn bằng cách sử dụng thứ công cụ có sức mạnh lớn nhất mà chỉ bạn mới có. Đó là câu chuyện của bạn. Sẽ không bao giờ có một người thứ hai trên thế giới này có những trải nghiệm giống hệt như bạn. Vì vậy, hãy trân quý những gì bạn đã đi qua và dùng chúng để truyền cảm hứng đẹp đẽ cho cuộc sống quanh bạn. Bạn sẽ không thể giúp được bất cứ ai nếu như bạn trốn tránh và từ chối là chính mình, từ chối việc xuất hiện. Không một người thứ hai nào trên đời này có câu chuyện giống hệt như bạn. Hãy dùng câu chuyện làm công cụ để tạo ra sự khác biệt và để phục vụ cộng đồng. Khi bạn trân trọng câu chuyện của bạn, thực chất bạn đang trân trọng chính nguồn gốc của mình. Bạn đang vun bồi bộ rễ cho cái cây nhân hiệu mang tên bạn. Khi bạn kể chuyện, bạn đang tạo ra một sợi dây kết nối vô hình với cộng đồng, với những người đang lắng nghe bạn. Bạn đang chạm vào một phần sâu thẳm bên trong họ, một phần vốn đã được nuôi dưỡng, tưới tẩm bởi những câu chuyện từ thuở lọt lòng. Khi bạn trân trọng những sự thật về bản thân, khi bạn phục vụ người khác từ chính sự chân thực, kết hợp với những hiểu biết sâu sắc của bạn về một chủ đề, khi đó bạn hoàn toàn là một chuyên gia. Hãy nhớ rằng người khác có thể cạnh tranh với bạn, có thể đánh cắp ý tưởng của bạn, nhưng họ không bao giờ có thể copy câu chuyện của bạn, vì câu chuyện của mỗi chúng ta là duy nhất. Vì thế, bạn thân mến, đã đến lúc bạn xuất hiện để kể câu chuyện của mình. Đã đến lúc bạn xuất hiện để chia sẻ tiếng nói riêng của mình. Bạn xuất hiện không phải để chứng tỏ mình là ai và mình quan trọng như thế nào. Bạn xuất hiện để biến công việc mình làm thành một phương tiện để mang lại những điều tốt lành tới cuộc sống quanh bạn. Có thể bạn chưa nghe ai nói những điều này về việc xuất hiện, về việc xây dựng một thương hiệu cá nhân dựa trên sức mạnh của sự chân thực. Có thể bạn thấy những điều này thật lạ. Không sao cả, tôi hiểu. Nhưng bằng tất cả sự chân thành của mình, với kinh nghiệm cố vấn cho rất nhiều những thương hiệu cá nhân từ Đông sang Tây, tôi mong bạn hãy cất giữ những điều này trong tâm trí của mình và chiêm nghiệm về chúng.
bạn chưa cần phải chấp nhận ngay, nhưng mong bạn hãy suy nghĩ về nó. Trong một thế giới luôn luôn đổi thay, sự chân thật là thứ không đổi. Sự chân thật là một siêu sức mạnh. Vì thế, ngày hôm nay, hãy xuất hiện một cách chân thực để làm công việc mà trái tim bạn đang thôi thúc. Bất kể lúc này bạn đang ấp ủ một ước mơ, một khát vọng gì, hãy tin rằng bạn có sức mạnh và tiềm năng để biến chúng thành hiện thực. Bạn có thể có cả 100 lý do để không làm. Người khác có thể có cả 100 lý do để hoài nghi về bạn. Nhưng chỉ cần bạn tìm cho mình một lý do để bắt đầu, một lý do để tiếp tục, đó là đủ. Một lý do mà thôi. Và nếu như ngay lúc này đây bạn nói rằng tôi không biết lý do ấy là gì, thì hãy cho phép tôi được nhắc nhở bạn rằng có một lý do đủ lớn. Đó là thế giới này cần bạn, và những giá trị chỉ bạn mới có thể tạo ra. Vì thế, nếu như bạn không xuất hiện, thì quả thực là cả một sự tổn thất và thiệt thòi cho thế giới này. Tôi chúc bạn luôn luôn lan tỏa thứ ánh sáng chân thực của chính mình và mang lại những giá trị đẹp đẽ cho cuộc đời này thông qua công việc bạn làm. Cảm ơn bạn đã dành thời gian để lắng nghe những chia sẻ này. Tôi là Ruby Nguyễn, and I love you.